Ready. Welcome, everyone, as we begin a series, The 9 Essential Relations, which is foundational to the science of relations. Xin chào tất cả các bạn. Chúng ta bắt đầu một cái chuỗi chuyên đề về 9 mối liên hệ cơ bản, vốn là nền tảng cho khoa học về các mối liên hệ. Tích cực hoạt là một lý thuyết, là một lý thuyết về huyền linh. Tất cả vật chất đều thực sự là có linh hồn và sống động. Tất cả mọi vật chất đều có tâm thức, và tất cả vật chất đều là cái biểu đạt của vũ. Không có gì mà không có. Toàn bộ vũ trụ là sống động với tâm thức và với bản thể, và là một sinh vật vĩ đại. Hylozoism is a theory. Thuyết vật hoạt là lý thuyết cho rằng All matter is ensouled. tất cả mọi vật chất đều có linh tính. All matter is alive. Tất cả mọi vật chất đều sống động. The entire universe is alive. Toàn bộ vũ trụ sống động. The universe is alive with consciousness. Vũ trụ sống động với tâm thức. The universe is one great organism. Vũ trụ là một sinh vật vĩ đại. Understanding and applying the concept of as above, so below, in this, the science of relations, the new astrology. Hiểu và áp dụng khái niệm tương đồng, trên sao dưới vậy, trong khoa học về các mối liên hệ này, qua chiêm tinh học mới. This is an introduction, an overview, the big picture, developed as a summary of important teachings from Master Dwal for students of the ageless wisdom preparing for the incoming Aquarian age in service, eventually as telepathic communicators, trained observers, and magnetic healers. Đây là phần giới thiệu, phần tổng quan, một bức tranh lớn, được phát triển như một bản tóm tắt, những lời dạy quan trọng của chân sư Dwal dành cho các học viên minh triết ngàn đời, chuẩn bị cho thời đại bảo bình sắp tới, để cuối cùng phụng sự như những nhà giao tiếp viễn cảm, những quan sát viên lão luyện và những nhà chữa lành từ tính. Correct relation between forms will result in the harmonizing and right adjustment of physical plane life. Mối quan hệ đúng đắn giữa các hình tướng sẽ mang lại kết quả là sự hài hòa và điều chỉnh đúng đắn của đời sống trên cõi trần. Correct response to one's environment will result in correct rapport with the soul aspect hidden in every form and will produce right relations between various parts of the inner nervous structure to be found in every kingdom of nature, subhuman, and superhuman. Sự hồi đáp đúng đắn với môi trường của một người sẽ tạo ra mối quan hệ đúng đắn với khía cạnh linh hồn ẩn giấu dưới mọi hình hài, và sẽ tạo ra những mối quan hệ đúng đắn giữa các bộ phận khác nhau của cấu trúc thần kinh bên trong, được tìm thấy trong mọi giới của thiên nhiên, giới dưới nhân loại và siêu nhân. This is as yet practically unknown, but is rapidly coming into recognition
And when it is proven and realized, it will be discovered that therein lies the basis of brotherhood and of unity. Điều này vẫn chưa được biết đến trên thực tế, nhưng đang nhanh chóng được công nhận. Và khi nó được chứng minh và nhận ra, người ta sẽ khám phá ra rằng đó chính là nền tảng của tình huynh đệ và sự thống nhất. Think of a snowflake as an example of individuality within the one great whole. Each snowflake has a unique shape and composition of frozen water. Hãy xem bông tuyết như một ví dụ về cá tính trong toàn thể vĩ đại. Mỗi bông tuyết có một hình dạng và thành phần nước đóng băng duy nhất. As the liver, the heart, the lungs, the stomach, and other organs in the body are separate in existence and in function, and yet are unified and brought into relation through the medium of the nervous system throughout the body. Vì gan, tim, phổi, dạ dày và các cơ quan khác trong cơ thể tồn tại và hoạt động riêng biệt, nhưng lại thống nhất và liên kết với nhau thông qua hệ thống thần kinh khắp cơ thể. So will it be found that in the world such organisms as the kingdoms in nature have their separate life and functions, yet are correlated and coordinated by a vast, intricate sensory system, which is sometimes called the soul of all things, the anima mundi, the underlying consciousness. Nên ta cũng sẽ thấy rằng trong thế giới những sinh vật như các giới trong tự nhiên có cuộc sống và chức năng riêng biệt, nhưng lại có mối tương quan và phối hợp bởi một hệ thống cảm giác phức tạp, rộng lớn mà đôi khi được gọi là linh hồn của vạn vật, anima mundi, tâm thức nền tảng. Each human being has a uniqueness that goes beyond the physical form, and each human being is part of many greater wholes. Mỗi con người có một sự độc đáo vượt xa hình tướng vật chất, và mỗi con người là một phần của nhiều tổng thể lớn hơn. We each in our own way develop an awareness of the progression of knowledge of the rays within our own form, and then expand this to understanding of the science of the rays from the individual to the universal. Mỗi chúng ta, theo cách riêng của mình, phát triển nhận thức về sự tiến bộ của tri thức, về các cung trong hình thức của chính mình, và sau đó mở rộng điều này sang sự hiểu biết về khoa học về các cung, từ cá nhân đến phổ quát, vũ trụ. One way to think about these factors of uniqueness within the individual, the group, nation, planet, or solar system Một cách để mà có thể nhận biết về những yếu tố của cái tính độc đáo duy nhất bên trong mỗi cá nhân, mỗi nhóm, mỗi quốc gia, hành tinh và thái dương hệ, is to think about the rays. đó là hãy suy ngẫm về các cung năng lượng. The ray of the physical etheric body, which includes the centers awakened, awakening, and radiating. Cung của thể xác dị thái, thêm vào các cái luân xa đã được thức tỉnh, đang thức tỉnh hoặc là đang phát tỏa. The ray of the astral emotional body. Các cung năng lượng của thể cảm dục. The ray of the emotional or the mind and mental body. Cung năng lượng của thể trí. The ray of the personality, plus the centers that are awakened, awakening, and radiating in triangles of the personality. Và cung của phàm ngã, cộng với những luân xa, những cái trung tâm năng lượng đã thức tỉnh, đang thức tỉnh, hoặc là đang phát xạ
trong tam giác của phàm ngã. The ray of the soul, Cung của linh hồn, affected by the progression in the unfoldment of the soul vehicle or causal body. và được nhận ra trong cái sự tiến triển trong cái việc khai mở cái vận cụ của linh hồn hay là cái thể nguyên nhân. There's the influence of the family of origin in this incarnation, and also our chosen groups. Như là ảnh hưởng của gia đình về nguồn gốc trong cái kiếp lâm phàm này, hay là ảnh hưởng của những cái nhóm được lựa chọn có liên hệ. There's also the ray that is of our country or nation, the influence of the culture of our origin in this incarnation. Rồi cũng là cái cung năng lượng ảnh hưởng của một quốc gia, cái nền văn hóa, nguồn gốc của chúng ta nơi lâm phàm trong kiếp sống này. There's also the influence of dharma and the karma of past incarnations. Và nó cũng là cái ảnh hưởng của cái cung năng lượng, nó liên quan đến cái pháp, cái dharma và cái nghiệp quả của những cái tiền kiếp. And that we are part of the fifth root race and fifth subrace. Và bởi vì chúng ta cũng là một bộ phận của căn chủng thứ 5 và cái phụ chủng thứ 5. There's the ray of the monad, our ashramic affiliation. Và cũng có cái cung của cái chân thần, thì nó sẽ liên quan đến cái đạo viện. And the rays of the ruling planets of our particular astrological chart. Và ngoài ra, chúng ta còn chịu ảnh hưởng bởi các cái cung năng lượng của những cái chủ tinh trong cái lá số chiêm tinh của mỗi người. And over all of these, the planetary rays, the third and second, and systemic rays of our solar system, the second and first. Và trên tất cả, chúng ta còn chịu ảnh hưởng bởi cung năng lượng của hành tinh là cung 3 và cung 2, và cái cung năng tượng của Thái Dương hệ là cung 2 và cung 1. We begin by knowing thyself. Chúng ta bắt đầu bằng việc hãy tự biết chính mình. When you study the rays, you'll first look for the ray of the physical etheric body. Khi mà bạn nghiên cứu về các cung năng lượng, thì trước hết là bạn sẽ nghiên cứu về cái cung năng lượng của thể xác dị thái. And then to discover the ray of the astral emotional body. Và rồi sau đó là khám phá cái cung năng lượng của thể cảm dục. And finally, the ray of the mind or mental body. Và cuối cùng là cái cung năng lượng của thể trí. These three rays become a unity and produce the personality, the whole personality. Và ba cái cung năng lượng này trở thành một cái thể thống nhất và trở thành một cái cung năng lượng của phàm ngã. And this is influenced by the ray of the personality. Và nó là chịu ảnh hưởng bởi cái cung năng lượng của phàm ngã. After discovering these rays, one discovers the ray of the soul. Và sau khi mà khám phá những cái cung năng lượng này, chúng ta khám phá cái cung năng lượng của linh hồn. All of these work in combination and are affected by the progression, how far you have come in the unfoldment of your soul vehicle or causal body. Cả các cái cung năng lượng này nó được xem xét một cách kết hợp với nhau, và trong cái sự tiến triển của cái việc khai mở cái vận cụ linh hồn
cái thể nguyên nhân. So don't be too concerned about the complexity. You just have to begin by knowing thyself. Như vậy thì đừng nên quá lo lắng về cái sự phức tạp này, mà chỉ cần bắt đầu bằng việc hiểu biết chính mình. All of the rays are imperfect as they stream into our being on any level, because our solar system is not yet perfected or sacred, and our planetary being is not yet perfected or sacred. Tất cả các cung đều chưa hoàn hảo, đều bất toàn khi những dòng chảy vào bản thể, khi nó chảy vào những cái cung này, nó chảy vào bản thể của chúng ta ở bất kỳ cấp độ nào, bởi vì thái dương hệ của chúng ta chưa được hoàn thiện, hay là vẫn còn bất toàn, hoặc là chưa được linh thiêng, và bản thể hành tinh của chúng ta còn bất toàn và chưa có linh thiêng. In esoteric healing, Master DK tells us, given the initial premise that deity itself is working towards a perfection past our comprehension, it may be inferred that there may exist for the gods themselves and for God, as the life of our solar system, certain limitations and certain areas or states of consciousness which still await mastering. Với tiền đề ban đầu rằng trong cái cuốn trị liệu huyền môn, chân sư DK đã nói với chúng ta với tiền đề ban đầu rằng bản thân Thượng Đế đang hướng tới sự hoàn hảo ngoài tầm hiểu biết của chúng ta. Có thể suy ra rằng có thể tồn tại đối với chính các Thượng Đế và với Thượng Đế như là sự sống của thái dương hệ, một số hạn chế nhất định và một số lĩnh vực hoặc trạng thái tâm thức nhất định vẫn đang chờ phải được làm chủ, kiểm soát. These limitations and relative imperfections may cause definite effects in the gods' bodies of manifestation, the various planets as expressions of lives, and the solar system as the expression of a life. Những hạn chế và sự không hoàn hảo tương đối này có thể gây ra những ảnh hưởng nhất định trong các thể biểu hiện của các ngài, các thượng đế. Các hành tinh khác nhau là biểu hiện của những sự sống, và thái dương hệ là biểu hiện của một sự sống. Given also the hypothesis that these outer bodies of divinity, the planets, are the forms through which certain deities express themselves, it may be a true and logical deduction that all lives and forms within those bodies may be necessarily subject also to these limitations and to the imperfections growing out of these unconquered areas of consciousness and these states of awareness hitherto unrealized by the deities incarnated in planetary and solar form. Giả thuyết rằng những thể bên ngoài của thiên liêng, các hành tinh, là những hình thức mà qua đó một số thượng đế biểu hiện chính mình. Có thể là một suy luận đúng đắn và hợp lý rằng tất cả sự sống và hình thức bên trong những thể đó cũng có thể nhất thiết phải tuân theo những hạn chế này. Và trước những bất toàn phát sinh từ những vùng tâm thức chưa được chinh phục này và những trạng thái nhận thức này, cho đến nay vẫn chưa được các thượng đế nhận ra, được lâm phàm dưới hình tướng hành tinh và thái dương. If the great informing lives of the planets within our solar system are imperfect, the effect of this imperfection must inevitably affect their planetary creations, their bodies of manifestation, and thus introduce a karmic condition over which the individual human being has absolutely no control, but within which he moves and which he shares. It is obviously impossible for me, that's Master Dwalkul,
to elucidate this theme. Nếu các đấng vĩ đại làm linh hoạt các hành tinh trong Thái Dương hệ chúng ta đều chưa toàn hảo, hậu quả của sự chưa toàn hảo này tất nhiên phải có ảnh hưởng lên các sáng tạo thuộc hành tinh của các ngài, và như thế đưa đến một tình trạng nghiệp quả mà qua đó con người cá biệt tuyệt đối không kiềm chế, nhưng trong vòng những gì mà y hoạt động và đóng góp. Và điều này rõ ràng là tôi không thể, tức là chân sư DK không thể, chưa có thể làm rõ thêm về cái chủ đề này. All I, Master DK, can do or am permitted to do is to give you 7 stanzas from one of the most ancient volumes in the world. It deals with the 7 ray causes of imperfections in our planetary manifestations. To these should be added, if it were only possible, the stanzas which convey the significance of the defects emerging from astrological conditions and producing effects of a planetary nature and involving, therefore, the horoscope of our particular planetary logos. Những gì mà tôi, tức là chuyên sư DK, có thể làm hay được phép làm là nêu ra cho bạn 7 đoạn kinh từ một trong những quyển sách cổ nhất trên thế gian. Quyển sách ấy bàn đến 7 nguyên nhân bất toàn của cung trong các biểu lộ hành tinh của chúng ta. Nên thêm vào các đoạn kinh này, nếu đã có thể, các đoạn kinh truyền đạt ý nghĩa của các khuyết điểm xuất phát từ các tình trạng thiên văn hay chiêm tinh và tạo ra các hậu quả có bản chất hành tinh và do đó liên quan đến lá số tử vi của hành tinh thượng đế riêng biệt của chúng ta. But these are far too abstruse, elaborate, and far-reaching in their theme, and can be studied and considered only when humanity has reached such a stage of intuitive development that men can appreciate causes and effects as whole processes and can see both the beginning and the end in one flash of time in space. Nhưng những điều này đều quá khó hiểu, phức tạp và có ảnh hưởng sâu rộng trong chủ đề của chúng. Chỉ có thể được khảo cứu và xem xét chỉ khi nào mà nhân loại đã đạt đến một giai đoạn phát triển trực giác đến mức mà con người có thể đánh giá các nguyên nhân và hậu quả như là toàn bộ các tiến trình và có thể thấy cả hai, cái bắt đầu và cái kết thúc trong một chớp lóe của thời gian trong không gian. In these words, the Master Serapis, a master of the fourth ray ashram, once summed up the matter when endeavoring to train a group of initiated disciples in this mode of approaching vast subjects. Và bằng những lời này, chân sư Serapis, làm chân sư của đạo viện cung 4, đã có lần tổng kết vấn đề khi nỗ lực để huấn luyện một nhóm các đệ tử được điểm đạo bằng phương cách tiếp cận các vấn đề bao la này. The lower 7 creative hierarchies represent the range of the states of being in our planetary life, from the lowest to the highest. 7 huyền giai sáng tạo thấp hơn đại diện cho một cái khoảng những cái trạng thái hiện hữu trong cái sự sống hành tinh của chúng ta, từ cái trạng thái thấp nhất đến trạng thái cao nhất. This is a tabulation of the entire range of planetary relations. Đây là một cái bảng nói về toàn bộ những cái khoảng, những cái phạm vi của các cái mối quan hệ ở cấp độ hành tinh. On the left, you see states of being. Ở phía bên trái, bạn sẽ thấy những trạng thái hiện hữu, những trạng thái của hiện tồn. The yellow rectangle shows you the plane of the human hierarchy
which is the plane of being for the solar angels. Và ở cái hình chữ nhật màu vàng, bạn sẽ thấy cái cái vị trí của cái huyền giai sáng tạo, huyền giai của nhân loại, và đó là cái nơi ngự của những Thái Dương thiên thần. Below that, in green, outlined in green, are the planes on which we as human beings have life and being. Nha, em bổ sung một chút, tức là ở cái phần hình chữ nhật thì chúng ta sẽ có cái thánh đoàn, cái cõi giới của thánh đoàn nhân loại, và bên dưới đó thì chúng ta có cái bên dưới đó thì chúng ta có um, cái cõi giới của các phàm ngã của con người. Now let's look at a summary of the tabulation. Bây giờ chúng ta hãy nhìn vào cái bảng tổng kết về cái bảng này And what we can learn from this tabulation. và những gì chúng ta có thể học được từ cái bảng này. There are 7 creative hierarchies that are in what Master DK calls active planetary expression. That means these are part of the cosmic etheric physical plane, with the 7 subplanes we usually look at in the figure Master DK gives us, titled The Constitution of Man. Có 7 huyền giai sáng tạo nằm trong cái mà chân sư DK gọi là biểu hiện hành tinh đang hoạt động. Điều đó có nghĩa rằng chúng thuộc cõi hồng trần dị thái vũ trụ, với 7 cõi phụ mà chúng ta thường xem trong hình mà chân sư DK đưa ra cho chúng ta với tiêu đề cấu tạo con người. These creative hierarchies are states of being. We as personalities are part of the 5th creative hierarchy of the lower 7. To make things a bit confusing, it is numbered the 10th because there are 12 creative hierarchies altogether. If you include those 5 not in active planetary expression, these 5 have moved on to the cosmic astral plane. Những huyền giai sáng tạo này là những trạng thái hiện hữu mà chúng ta, như những phàm ngã, là một phần của huyền giai sáng tạo thứ 5 trong số 7 huyền giai thấp. Để khiến mọi thứ hơi khó hiểu, nó được đánh số thứ 10 và có tổng cộng 12 huyền giai sáng tạo nếu bạn bao gồm 5 huyền giai không nằm trong biểu hiện hành tinh đang hoạt động, và 5 huyền giai này đã chuyển tiếp lên cõi cảm dục vũ trụ. The color used is indigo, the color of the 5th ray of concrete science, and Master DK tells us in the comments that it relates to the mental plane. The achievement of our root race the 5th, will be control of the mental plane. This subplane of the cosmic etheric physical plane holds the seed that develops the principle of mind. Màu chàm, màu của cung 5 khoa học cụ thể, và chân sư DK cho chúng ta biết trong phần bình luận rằng nó liên quan đến cõi trí, vốn sẽ là thành tựu của căn chủng thứ 5 và sẽ là việc kiểm soát được cõi trí. Cõi phụ này của cõi hồng trần dị thái vũ trụ nắm giữ hạt giống để phát triển nguyên khí trí tuệ. So what is required of the individual? Như vậy, yêu cầu đối với cá nhân là gì? According to Master DK, 3 stages that the individual needs to have at least worked on to some extent are practiced meditation, deep reflection upon the nature of thought and its uses, and developed awareness of the light within. When these 3 stages are established as related activities, habits, and automatic reactions, and when the intention is fixed and the ability to focus has become an almost instinctual reaction, then
sound and effective work can be done. To this work must be added persistence and patience. Theo chương sư DK, 3 giai đoạn mà cá nhân ít nhất cần phải làm việc ở một hoạt động ở một mức độ nào đó. Đó là thực hành tham thiền, suy ngẫm sâu sắc về bản chất của tư duy, tư tưởng và cách sử dụng nó, và phát triển nhận thức về ánh sáng bên trong nội tâm. Khi 3 giai đoạn này được thiết lập như những hoạt động, thói quen và phản ứng tự động có liên quan với nhau, và khi ý định đã được cố định và khả năng tập trung đã trở thành một phản ứng gần như bản năng, thì công việc hợp lý và hiệu quả có thể được thực hiện. Và để làm công việc này, phải có thêm sự kiên trì và kiên nhẫn. And we do not have to be perfect. Và chúng ta không cần phải hoàn hảo. It is not necessary, he says, he adds, to have achieved perfection in the process before starting this work and service. Disciples and aspirants must cultivate the consciousness of cooperation and realization that in service, such as is proposed, they are definitely participating in a hierarchical activity and are therefore in a position to render help, even if they could not, alone and unaided, achieve the desired results. They can hasten the process by their combined help. GCDK thêm rằng, tôi có thể nói thêm rằng không cần thiết phải đạt được sự hoàn hảo trong quá trình trước khi bắt đầu công việc và phụng sự này. Các đệ tử và người chí nguyện phải trau dồi ý thức hợp tác và nhận thức rằng khi phụng sự như được đề xuất, họ chắc chắn đang tham gia vào một hoạt động của thánh đoàn, và do đó ở vị thế có thể giúp đỡ, trợ giúp ngay cả khi họ không thể một mình và không có sự trợ giúp đạt được những kết quả mong muốn. Họ có thể đẩy nhanh quá trình bằng sự trợ giúp tổng hợp. So what connects and relates the parts, the sparks of life within the whole? Vậy thì cái gì kết nối và liên hệ những thành phần, những tia sáng của sự sống bên trong toàn thể? Devas are energy Các tinh thần in là many những năng lượng respects. trong nhiều phương diện. The deva is the relation Các tinh between. thần là mối quan hệ ở giữa. There's a point. Có một điểm, There's another point. rồi có một điểm And khác, there's the energy và which rồi có connects năng those lượng points. để mà kết nối That is những Devic điểm này. life. Và đó chính là sự But that's rather abstract. thần. Nhưng mà nó The khá là trừu devas tượng, are a parallel evolution là cái to dòng humanity. tiến hóa song song với dòng tiến hóa Devas của and nhân loại, angels are equivalent hay là terms. chữ Deva chứ One used in the là East cùng một cái and the thuật other ngữ. in the Cái West. thì được sử dụng ở phương Đông và cái kia thì sử The dụng. term deva and elemental Và cái are chữ sometimes used tinh thần, interchangeably when speaking Deva of the và lower các type cái of devas. tinh linh thì được But dùng devas are really, để or dùng những angels cái are tinh linh considered khác. higher Nhưng mà thực ra than elemental lives. ở một cái cấp độ rất cao hơn cái sự sống của tinh linh rất là nhiều. The body of a deva Thân thể is của less tinh thần concrete thì không than có the body of a cái human being. đông đặc như là cố định. The human being has Thân thể của vehicles con which are người, quite thân thể của con người encapsulated thì khá là and have cái quite hình a dáng stable bao bọc form. và khá là ổn định. The bodies of Trong khi devas đó cái cơ thể, thân are thể của fluid, các mobile, của thiên thần ever-changing như là một cái dạng their lưu chất, sphere of theo radiation, linh động và and they are thay đổi biến bodies which phát xạ, connect one thing with another. và cái thân thể của họ kết nối cái này. Man and Các devas con người share và one thiên thần ray. đều có chung một cái That cung, is the second ray. và đó là cung hai. Man is a combination of the Con người first ray of là tổng power and the hợp second của ray of love cung wisdom. một và ý The chí deva is the và cung hai combination của bác ái minh of triết. the Và second trong ray khi of love đó wisdom tinh thần là kết and the hợp third của ray cung of hai intelligence. bác ái minh triết và cung ba của thông tuệ. The deva kingdom Giới thiên thần is a là feminine một cái kingdom. giới về nữ tính.
The Trong khi human đó giới kingdom nhân loại is a masculine là cái kingdom. giới nam tính. Devas are receptive. Giới thiên They thần are thì mang tính suppliant. tích They are the great và receivers là of những cái nature. đấng tiếp nhận vĩ đại của There are thiên nhiên. devas who are as highly evolved as our solar god. Thiên thần có cái For sự phát every triển rất là type cao of như là man, đế, the thái human dương thượng đế. man, the planetary Rồi man, the solar man, có ở there is a mỗi một cái cấp độ corresponding con người, type of deva life. như là ở cấp độ con người, hành tinh, thiên nhân hay là thái dương thì đều có những cái cấp độ thiên thần tương ứng như là During the trong suốt Aquarian thời đại age, Bảo Bình, which is the vốn seventh là ray cái age, thời man đại will của come in touch bảy, with the Deva thì kingdom. con người sẽ đi vào tiếp xúc với Man and Deva với thiên thần. essentially are Con người identical, và thiên thần but về they cơ bản manifest là through different types of cùng vehicles giống như nhau and have different types of và functions. chỉ là có cái sự khác biệt về chức năng và hình dạng. The Deva offers the principle of duality to man Mang lại cái and is nguyên khí the opposing kingdom. cho It has been và said một cái there are sự some bảo devas that must có một obey số cái man. tinh thần mà phải There are other devas with whom phải we, man, nghe can lời cooperate. loại. Nhưng mà một số There are still other hợp tác, devas nhưng rồi of cũng such a có high nature cái tinh thần ở cấp that độ we cao must hơn nữa obey mà chúng ta them. phải tuân lệnh theo các lệnh của các ngài. Angel power, Sức mạnh Deva của thiên power thần hay là is tremendous, thì and rất we're là just to lớn on the của thiên khiết, borderland mà chúng ta of chỉ learning mới ở about cái what vùng it rìa really của cái is. việc thực sự hiểu được During the Aquarian đó là age, gì. we Cái will suốt thời learn, đại Bảo Bình thì chúng ta phải sometimes học the cách, hard way. đôi khi là phải học qua một cách khó khăn về cái sức mạnh của thiên thần này. There are many forms of Devic lives, Có rất and nhiều with some of dạng them sự we sống are của thiên thần. familiar through Một our số thì là chúng legends ta and quen thuộc myths. ở trong các cái huyền There are many unconscious types thoại, of rồi Deva còn có lives, rất là and nhiều những cái sự we sống call them vô thức gnomes, mà chúng ta gọi là related các to vị thần earth, trùng liên quan đến undines, thổ, related to water, đất nè, rồi là những cái vị sylphs, thần related Undine, to air, rồi salamanders, là related cái to fire. tinh linh thiên nhiên These are all nature trong không spirits, khí, but there are hay devas là of những equal cái development to phần ourselves thiên nhiên. and equally conscious. Và họ There is one great deva that we có have một to cái sự obey, sống tinh thần vĩ đại mà and chúng that is our ta solar đều angel phải or solar tuân theo, deva, đó là who is much more advanced than we are mà vị and who này has tiến hóa sacrificially cao cấp hơn rất come nhiều so với to chúng ta. assist us to evolve through Các the ngài entire human kingdom. tiến đến để mà hỗ trợ chúng ta trong cái cuộc tiến hóa của toàn bộ cái giới nhân loại này. We have to develop Chúng ta a phải phát triển cooperative relationship một cái mối with the quan hệ Deva mang tính kingdom. hợp tác với giới thiên thần. With the lower elemental lives, Với cái sự sống we tâm can linh cấp thấp supervise and thì command. chúng ta có thể With giám sát devas, we và ra must lệnh, cooperate. và có một số And we're going to get to know them hợp tác, during the next 2,000 years và rồi chúng ta in a sẽ broad way that has làm never quen, been possible for man before. sẽ tiếp xúc với các giới thiên thần này trong những cái năm tháng, những hàng trăm năm, những thế kỷ sắp tới, và theo một cái mức độ mà con người chúng ta chưa từng biết được trước đây. Some of the main points from the video on devas. Một Devas số are cái điểm energy of both higher and lower orders. There are many forms of Devic lives. Một số điểm chính yếu từ cái video về thiên thần. Deva hay là thiên thần là năng lượng thuộc cả các cấp độ cao và thấp, và có nhiều dạng sống thiên thần. The Deva is the relation between two points of manifestation. Devic life connects the points. Deva hay là thiên thần là mối quan hệ giữa hai điểm biểu hiện. Sự sống thiên thần kết nối các cái điểm
The energy that connects points is Devic connectivity. Năng lượng kết nối các điểm là cái tính chất kết nối mang tính thiên thần. Deva is a term used in the East. Angels, the term used in the West. These devas are higher than elemental lives. Deva là một thuật ngữ được sử dụng ở phương Đông như là các chư thiên, và thiên thần là thuật ngữ được sử dụng ở phương Tây. Thì các cái thiên thần này thuộc cấp độ tiến hóa cao hơn cái sự sống của tinh linh. Human beings have a stable form. Con người có một hình tướng ổn định. Devic bodies are less stable, less concrete than human beings. Thân thể của các Deva thì kém ổn định hơn và kém rắn đặc hơn là con người. They are fluid, mobile, and ever-changing their sphere of radiation. They are bodies which connect one thing with another. Các cái thân thể của các thiên thần chúng là những cái lưu chất, như là tức là chúng luôn lưu chuyển, di động và luôn thay đổi phạm vi phát xạ của mình. Chúng là những cái thể mà kết nối thứ này với thứ khác. Man and devas share one ray, the second ray of love wisdom. Con người và thiên thần cùng chia sẻ, cùng có chung một cung, đó là cung 2 bác ái minh triết. The Deva kingdom is a feminine kingdom. Giới thiên thần là giới nữ. Devas are receptive, the great receivers of nature. Thiên thần có tính chất dễ tiếp nhận, những vị tiếp nhận tuyệt vời của thiên nhiên. Some devas are as highly evolved as our solar god. Một số thiên thần cũng tiến hóa cao, như là Thái Dương thiên thần của chúng ta, hay là Thái Dương thượng đế. In the Aquarian age, man will come in touch with the Deva kingdom. Trong thời đại Bảo Bình, con người sẽ tiếp xúc với giới thiên thần. Though identical, devas and man have different vehicles and different functions. Mặc dù giống nhau, nhưng thiên thần và con người có những vận cụ khác nhau và những chức năng khác nhau. There are some devas that must obey man. Một số thiên thần phải vâng lời con người. There are other devas with which man must cooperate. Và có những thiên thần khác mà con người phải hợp tác. There are still even higher devas that man must obey. Thậm chí còn có những thiên thần cao cấp hơn mà con người phải tuân lệnh theo. Our solar angel is one of these Devic lives we must obey. The solar angel has come to assist us to evolve. Thái Dương thiên thần của chúng ta là một trong những sinh mệnh thiên thần mà chúng ta phải tuân theo. Thái Dương thiên thần đã đến chúng ta tiến hóa. Angel or Deva power is tremendous. Sức mạnh của thiên thần hay chư thiên là rất lớn. And we'll continue next time with an alignment and proceed to learn more about the first essential relation. Lần sau, chúng ta sẽ tiếp tục với phần giữ thái độ của người quan sát và sẽ tiếp tục với cái xem xét cái mối liên hệ đầu tiên.